Pa. Ba cái nó kêu ba đi. Mẹ hả? À, Pa. tao mãi ở trên nhà. Tại vì một phần là chân đau nữa, thành ra ở trên đó luôn cũng chẳng có đi. Chứ không là xuống nhà Ngọc rồi mẹ con đi ra Đâu thăm. kia nói chuyện. Cho nó nói ba quay phim. Mấy ở dưới này thì mấy hôm nữa thì thứ bảy chủ nhật đi thì đi thăm á. Ê. Nghe mẹ kêu kìa. Pa. Đây à. Ra đây. Pa.